Hey, it's good to be back with you. Desiree and I have enjoyed visiting you. I think this is now our third time. Đây là tôi rất vui mừng, cả hai vợ chồng chúng tôi rất vui mừng đến với hội thánh ở đây, và đây là lần thứ 3 đến với hội thánh rồi. How's everybody doing today? Chúng ta như thế nào sáng nay? Well, I'm getting ready to go on vacation for a week, so this is my last stop before heading to Palm Springs. Tôi sẽ đi nghỉ mát ở Palm Springs, cho nên đây là cái sứ điệp mà trước khi tôi đi nghỉ mát. But it's good to be with my friend and your pastor, Pastor Tin and Diane Truong. We're a joy just to be with you. Tôi rất vui mừng đến với một sư Tĩnh và vợ một sư nữa. Did anybody buy or get a dog during the pandemic? A dog? A dog as a pet. Chúng ta có lúc mà trong kỳ dịch này chúng ta có mua con chó ở nhà không? Có giữ có chó không? Yeah. We did. We got a pet dog. Tôi có một con chó. And I'm going to tell you a little bit about my dog, and then I'm going to tell you a quick story about my dog. Tôi sẽ nói sự tích của con chó của tôi. My grown son was the one who decided he was going to pick out what kind of a dog we would get as a pet. Người con trai lớn của tôi chọn con chó nào cho gia đình chúng tôi. So he came to us and he said, I want us to get an Australian cattle dog. Con trai tôi đã chọn con chó người Úc. Loài Úc chứ không phải người Úc. I didn't know anything about that kind of a dog, but I was going to learn a few things about him real quick. Tôi không biết về con chó gì hết, nhưng mà tôi muốn học về con loài thú đó. They're extremely smart. Nó rất là thông minh. They have lots of energy. Nó có đầy sức. And part of the background, the heritage of the dog is it's part wild dingo dog from Australia. What is dingo? Wild dog. Okay, đó là giống như một cái quá khứ của một cái loài gió, nó loài vật đó là một cái loài nó hoang dã. So, because it needs a lot of walks, one day was my job during lunchtime to take him on a walk. Thường ngày chúng tôi cũng dẫn nó đi. So we came to the end of the sidewalk. We wanted to cross the street, and whenever we come to the sidewalk and we're going to cross the street, he sits down. Khi mà chúng tôi muốn đi qua đường thì nó không muốn đi qua, nó chỉ ngồi xuống thôi. Well behaved, learns a lot of commands. Nó nghe lời, nó rất là nghe lời. He's sitting, waiting for me to tell him we can cross the street. Nó ngồi, nó chờ tôi đi qua trước. And across the street, và bên kia, there's a man, and he's watching this entire thing. Và một người đàn ông đứng bên kia ngó chúng tôi làm như thế nào. And he goes, "That's an amazing dog." Ông nói đó là một con chó tuyệt vời. So as we walked across the street, the man came out to meet us. Và tôi đi qua bên đó. And he was so excited to see my dog and pet him. Ông rất là vui mừng khi gặp con chó đó. But remember, my dog has lots of energy. Nhớ rằng con chó tôi rất là năng động. He did not want to have a conversation right then. Nó không có nghe lời. He wanted to get on his walk. Nó muốn đi liền. So he proceeded to start to bite at my ankles. Nó cắn cái gót tôi. That's what a cattle dog does when they herd cattle. They bite the heels of the cattle. Đó là cái bản năng của nó, khi nó muốn thì gì thì nó cắn cái gót chân của người khác. So I'm in the middle of the street with this man and my dog. Tôi đứng ngay giữa đường với người đàn ông này với con chó của tôi. And I'm doing this, trying to get him to stop biting my ankles. Nó cắn cái gót chân tôi. And now a lady is driving by up the street and she stops. Và một chiếc xe của một người đàn bà phụ nữ đến lái gần tới tôi và ngừng tại đó. And she yells out her window. Và kêu ra khỏi cái cửa sổ của bà. And she's talking to me. She says, "It looks like you have your hands full." Bà nói có thể ông là rất là bận rộn phải không? So in 2 minutes time, trong vòng 2 phút đó, I've gone from having an amazing dog. Tôi từ một con chó rất tuyệt vời to having my hands full. Cho con chó nó làm tôi bận tâm. That's life with my dog. Đó là cuộc sống của con chó của tôi. We call him Taz. Tôi gọi tên nó là Taz. And it's short for Tasmanian Devil. Là con chó đó, con chó loại dữ á, tên là dữ tợn á. There's a writer who wrote several hundred years ago. Đây là một người tác giả viết về vài 500 năm trước. His name is Charles Dickens. Ông tên là Charles Dickens. And he said in the beginning of one of his books, very famous line.
Ông viết trang đầu tiên của quyển sách của ông. It was the best of times, it was the worst of times. Điều tốt nhất của thời gian của tôi và điều tồi tệ nhất của thời gian của tôi. That was me with my dog that afternoon. Đó là thời gian của tôi với con chó của tôi. The best of times sitting, the worst of times biting my heels. Một thời gian ngồi xuống chờ tôi và một cái thời gian đó nó cắn chân tôi. Now, it seems to me, and maybe to you as well, the best of times always turn into the worst of times. Có thể trong cuộc đời chúng ta có thể một đời tuyệt vời chúng ta trở thành một thời gian rất xấu xa. Remember back 2 or 3 years ago, and then bang, what do we get? A pandemic. Có thể 2-3 năm về trước chúng ta có thể trở thành một người đối diện với đại dịch. And if the pandemic wasn't worse enough, we now have a war in Europe. Đại dịch mới vừa xong thì chúng ta đã có chiến tranh ở châu Âu rồi. And if that's not bad enough, gasoline is over $6 a gallon, right? Còn gì xấu hơn là xăng cao hơn, tăng giá phải không? So it seems like it's the worst of times. Thấy rằng giống như là cuộc đời chúng ta là cuộc đời đen tối bây giờ. But what if the worst of times could become the best of times? Giả sử nếu chuyện xấu xa trở thành điều tuyệt vời thì sao? One of my favorite Bible passages in the New Testament is found in the Gospel of Matthew. Câu kinh thánh mà tôi thích nhất ở trong sách Matthew. In Matthew chapter 9, trong chương thứ 9, Jesus is outside. Chúa Giêsu đi ngoài. Looking out across the land. Chúa nhìn đất Israel. He sees people living in cities and villages. Ngài thấy những người ở trong làng, trong xóm, trong xã. And it says these words. I'll read it in English. You can read it in Vietnamese. Tôi sẽ đọc tiếng Anh bây giờ. Jesus traveled through the towns and villages of that area, teaching in their synagogues. That's where the Jews would gather, and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of disease and illness. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were confused and helpless like sheep without a shepherd. Đức Chúa Giêsu đi khắp thành các làng, dạy dỗ các nhà hội, rao giảng tin lành về vương quốc thiên đàng của chữa lành của mọi thứ bệnh tật. Khi thấy những đoàn dân đông đảo, Ngài động lòng thương xót vì họ khốn cùng và tan lạc như chiên không có người chăn. Ngài phán với các môn đồ rằng, when I read those words, it looks as though Jesus sees things the way we see things in our world. It's the worst of times. Khi tôi đọc cái đoạn này thì tôi nghĩ cuộc đời chúng ta cũng giống như thế đó, tôi nhìn giống như thế đó. People are confused, they don't know what to do. Chúng ta hoang mang, chúng ta không biết làm điều gì bây giờ. They feel helpless, things are out of their control. Chúng ta cảm thấy chúng ta bất lực. They act like sheep that don't have a shepherd watching over them. Chúng ta như chim đi lạc, không có người chăn. I think that it's very easy for us to go through the time that we live in now and feel much the same way. Chúng ta có thể cảm giác giống như bây giờ. Probably in this room, with as many of us are here, all of us have things that are on our heart that maybe not a lot of people even know about, but we know about, right? They're close to us. They're the things that keep us awake at night and trouble our soul. Có thể những điều đó xảy ra trong cuộc sống chúng ta, trong trái tim, trong lòng chúng ta, cho thấy cảm thấy nó làm chúng ta không ngủ được, cái gì cái thổn thức trong lòng chúng ta. But when Jesus saw that, it didn't trouble him in his spirit. Khi Chúa Giêsu nhìn điều đó, Chúa không cảm thấy rung động. Jesus didn't get worried or go, oh my gosh, I don't know what to do. Chúa Giêsu không có lo lắng, Chúa Giêsu không biết hoang mang làm điều gì. Now he had his disciples with him. They saw the same thing that Jesus saw. Chúa Giêsu đi cùng các môn đồ và các môn đồ cũng nhìn giống như Chúa Giêsu lúc bấy giờ. And maybe they didn't understand and really see the people the way Jesus did. Có thể họ không hiểu như điều mà Chúa Giêsu đang hiểu. And maybe they didn't totally understand that these people were confused and helpless. Có thể là Chúa Giêsu nhìn người đó hay là những người đó cảm thấy họ bất lực. But they would certainly know this is not the best of times. Có thể họ biết rằng thời điểm này là thời điểm quá xấu xa trong cuộc đời chúng ta. But it's what Jesus says to them next that's really amazing. Đây là khi mà Chúa Giêsu nói. Because Jesus
says to them, he describes the situation, and he says, he doesn't say these are helpless, confused people. He says it's a harvest. Chúa Giêsu không phải điều này là điều bất lực, nhưng mà đây là cái mùa gặt. He said the harvest is great, but the workers are few. There's not a lot of them. Mùa gặt thì thật ít, nhưng mùa gặt thì trúng, nhưng con gặt thì lại ít. So pray to the Lord of the harvest, who is in charge of this. Ask him to send more workers into the fields. Chúng ta cầu nguyện để xin Chúa nhiều con gặt đến với mùa gặt này. Now, I don't know if you're much of gardener. I like to garden in my backyard. Không biết quý vị có thích làm vườn không, nhưng mà tôi rất thích làm vườn. I grow fruit trees. We have vegetables. Chúng tôi trồng cây ăn trái, trồng rau cải. And I'm always anxious about harvest time. Mà tôi rất là trông mong để được gặt hái. I'm out there every day looking at the fruit. Is it ready to be picked yet? Tôi lúc nào cũng ra đó ngồi nhìn khi nào có trái để I'm gặt. excited about it, right? Tôi rất là nóng để I'm có. making sure there's no birds that are trying to eat it. Tôi muốn biết rằng không có chim để I'm ăn cắp. watering them all the time, making sure they don't dry out. Tôi ở ngoài đó tôi tưới nước để mắt sure nó không có bị khô cằn. I'm making sure Taz doesn't eat the vegetables. Tôi cũng muốn rằng con chó tôi cũng không ăn rau cải của tôi nữa. But we know a harvest means a good thing. We know harvest is good. Chúng ta biết mùa gặt là rất là tốt. So when Jesus sees helpless and confused people, Chúa Giêsu thấy những người đó rất bất lực, and they're like sheep without a shepherd. như là những chiên không có người chăn. We just go outside and walk down the street. You and I will see the same thing. Chúng ta đi ra ngoài chúng ta sẽ cảm thấy giống như vậy. Bây giờ But Jesus didn't see it that way anymore when he talked to the disciples. khi mà Chúa Giêsu nói với các môn đồ Ngài và Ngài không muốn nhìn cái quan điểm như thế đó. He said it's a harvest field. Đây là cái cánh đồng rất là lớn. These people are ready for me. Họ đang chuẩn bị cho ta đây. What he was saying is that the worst of times can become the best of times. Mà Ngài muốn cho chúng ta nhìn thấy điều gì xấu xa nhất sẽ trở nên tuyệt vời. He was telling the disciples, we have a harvest of people that are just ready to have their lives turned around. Ngài nói với các môn đồ phải chuẩn bị, mùa gặt đang tới rồi, chúng ta phải chuẩn bị đây. In a few verses later in chapter 10, và qua đoạn thứ 10, he's going to send them out. But what happens between when he says, see, this is a harvest field, and he sends them out, he tells them to do something. He tells them to go pray. Bây giờ Ngài thấy cánh đồng đó, Ngài nói mọi người hãy đi cầu nguyện đi. Now, in the Bible, we know a whole lot more about how Jesus prayed than we do about how the disciples prayed. Trong Kinh Thánh chúng ta biết cách Chúa Giêsu cầu nguyện thay vì các môn đồ cầu nguyện như thế nào, phải không? We know, for example, that Jesus went out early in the morning sometimes to pray. Ngài đi ra buổi sáng Ngài cầu nguyện. We know that he sometimes prayed all night. Ngài có thể cầu nguyện nguyên đêm. We know a little bit later on when we come up to Easter week that he leaves the disciples and he goes prays for over an hour. Và trong những ngày sáng Chủ nhật, Ngài đi ra riêng một mình Ngài, buổi sáng sớm Ngài cầu nguyện riêng một mình Ngài thôi. But we don't really know much about how the disciples prayed. Mà chúng ta cũng không biết các môn đồ cầu nguyện như thế nào, phải không? But I believe if I was a disciple of Jesus then, nếu mà tôi là các môn đồ giống như thời bây giờ, and he told me you need to pray for the harvest for more workers, và tôi nghe Chúa Giêsu nói như thế đó, thì tôi sẽ làm gì? then I know I better pray about it, right? Because he's telling me to. Thì tôi sẽ làm giống như Ngài phải nói, Ngài phán rằng, phải không? So I don't know if some of the disciples did their best praying in the evening. Tôi không biết, có thể các môn đồ có thể cầu nguyện nhiều buổi chiều tối. Or maybe some are like to get up early in the morning while it's quiet and go pray. Có thể một số môn đồ cầu nguyện buổi sáng bởi vì cái lúc đó là yên tĩnh nhất. I don't know if they prayed out loud. Tôi không biết các môn đồ có thể cầu nguyện lớn tiếng. I don't know if they prayed quietly. Tôi không biết các môn đồ có thể cầu nguyện nhẹ nhẹ. I don't know if they prayed indoors on their knees. Tôi không biết, có thể quỳ gối họ cầu nguyện. I don't know if they prayed outdoors where they saw nature. Tôi có thể họ không biết, có thể họ cầu nguyện ở trong quán mà. However you envision, however you think how they prayed, you know they're out there praying because Jesus told them to pray, right? Chúng ta có thể tưởng tượng như thế nào họ cầu nguyện như thế đó lúc bây giờ. And I can imagine the prayer went something like this. Tôi biết cầu nguyện như thế này.
Father, Cha ơi, your son Jesus has told us to come to you and pray. một của Ngài phán cho chúng con phải cầu nguyện. Now, he says there's this great big harvest that's ready. Ngài nói một cánh đồng rất lớn đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Just between you and I, Father, I don't see that. Con với cha, con thấy điều đó. I just see a bunch of confused and desperate people. Con thấy một số người bất lực. But your son believes it's a harvest time. Mà Ngài biết rằng mùa đó là mùa gặt. So he's told me I'm supposed to ask you to send workers. Và Ngài nói là phải gửi nhiều con gặt tới. I don't know where these workers are going to come from. Con không biết con gặt đến từ đâu. It's not like there's anything more than 12 of us. Con không biết có thể là chỉ 12 người thôi. And I can imagine in the middle of their prayer, they stop just like that. Tôi tưởng tượng có thể cầu nguyện giữa chừng và họ ngưng. And it hits them. We're the workers. We're the workers. Chúng ta là con gặt. And they realize there's nobody else that's going to go out and work this harvest field. Jesus expects the 12 of us, his disciples, to go do it. Chúa muốn 12 môn đồ chúng ta phải đi ra gặt. And in chapter 10, just shortly after this, that's exactly what Jesus did. Và chúng ta lật qua đoạn thứ 10, chúng ta sẽ hiểu được. And it says in verse 7 and 8, go and announce to them that the kingdom of heaven is near. Heal the sick, raise the dead, cure those with leprosy, and cast out demons. Give as freely as you have received. Và họ rao giảng rằng vương quốc thiên đàng đã đến gần. Hãy chữa lành những người đau yếu, khiến người chết sống lại, làm sạch người phong hủi và đuổi quỷ. Các con đã nhận không thì hãy cho không. After about 35 years of playing basketball, sau 35 năm chơi bóng rổ, from a teenager into being an adult, và từ một trẻ thanh niên cho đến người lớn tới trưởng thành, mostly outside on concrete courts, chúng tôi chỉ chơi trên xi măng thôi. My knees finally decided they'd had enough. Cái đầu gối của tôi nói là bây giờ đủ rồi. And a couple years ago, I realized my knees are always sore. Vài năm rồi tôi cảm thấy lúc nào cái đầu gối của tôi cũng đau. So I got referred to a sports medicine doctor. Tôi được giới thiệu đến một người bác sĩ chuyên về thể thao. I came home and I told my kids, I'm an athlete. I go to a sports medicine doctor. Tôi nói các con tôi là người thể thao, người đến bác sĩ bây giờ. But what the doctor told me is he said, yes, your knees have wear and tear on the inside. Bác sĩ nói là cái đầu gối của tôi nó bị càng ngày càng đau yếu rồi. But what you need to do is exercise more. Giờ tôi phải tập thể dục hơn nữa. Even though it hurts, we have to develop the muscles around your knees. Dẫu nó đang đau nhưng mà chúng ta vẫn có thể phải tập thể dục. And if we develop the muscles around your knees, it won't be as much strain on the inside, on where the knee, the leg bones meet. Nếu mà chúng ta không có đủ cái bắp thịt á, thì nó không có đủ sức để nó chịu đựng được cái đầu gối của chúng ta. So I started doing these exercises to help strengthen my knees, and the pain is not nearly as bad anymore. Và tôi bắt đầu tập thể dục nhiều hơn nữa, và tôi cảm thấy đâu nó nổi mà tôi nghĩ đau như thế đó đâu. But what the doctor told me, and these are really important words. Và bác sĩ nói với tôi điều này rất quan trọng. He said, motion is lotion. Ông nói là vận động là cái lotion. It actually helps your knees and your joints when you're moving and you're walking and you're getting exercise. It's like lotion on the inside. It soothes and it heals. Vận động từ bên trong nó giúp chúng ta sẽ chữa lành ở bên trong. Vận động càng nhiều càng tốt, giống như là lotion vậy đó. In our worlds, hope is lotion. Trong thế giới này, sự hy vọng là lotion. Hope is what this world needs now. Hy vọng là thế giới này đang cần. When Jesus looked out and saw people, he basically was describing people who were hopeless. Ngài muốn diễn đạt điều mà họ đang thấy là họ đang không có hy vọng. Oh, maybe they had tried to put their hope in something they were sure was going to last and it didn't. Có thể họ đặt hy vọng nào đó mà chỉ ngắn hạn thôi. Maybe
Maybe they thought they had enough money that it would just last them until they died, but then the money ran out. Có thể họ dự trữ được đủ số tiền để họ sống nhưng mà cuối cùng vẫn thiếu. Or maybe they had always been healthy and then one day they got sick or had a disease. Có thể họ đang mạnh khỏe nhưng mà có thể lúc nào có khi họ bị bệnh ngang lúc giữa chừng. Maybe a family member, even a child had died. Có thể trong gia đình bị người qua đời. We can put our hope in a lot of things that don't necessarily last. Chúng ta có thể đặt những hy vọng mà nó có thể không có tồn tại. But when Jesus told the disciples, it's a harvest field. Mà Chúa Giêsu nói các môn đồ, cánh đồng đã đến rồi. He sent them out in His name. Và Ngài gửi ra trong danh của Ngài. What He was saying is, I'm hope. I'm the lotion for this world. Ngài nói giống như Ngài là hy vọng, giống như cái lotion mà chúng ta đang diễn tả. There's a chapter in the Bible, 1 Corinthians 13. Trong Cô-rinh-tô thứ 13. And it says three things remain: faith, hope, and love. Còn ba điều này, đức tin, điều gì nữa? But it says the greatest of those is love. Mà điều cao hơn nhất là tình yêu thương. But I discovered maybe about 10 or 15 years ago, if love's the greatest thing, what I found out is faith and love, according to the Bible, are made possible by hope. Có thể trong Kinh Thánh chúng ta đọc nhiều lần, nhưng mà tôi nghĩ trong Kinh Thánh đức tin đi chung với tình yêu thương. Colossians 1:5, and I'll read it in English, and in my version it may be different than how it translates in Vietnamese, so Pastor Tin will help me out, but it says, faith and love that spring from the hope that's stored up for you in heaven, and about which you have already heard in the true message of the gospel. Có thể trong Kinh Thánh tôi đọc trong cái sách Cô-lô-se đoạn 1 câu 5 có thể khác biệt những cái bản dịch của chúng ta, nhưng mà tạm dịch như thế này: bởi niềm hy vọng đã dành sẵn cho anh em ở trên trời, điều mà trước kia anh em đã nghe trong lời chân lý và tin lành đã đến với anh em. If you've planted the garden like we talked about gardening earlier, and you plant it by seed. Ngài gieo chúng ta những hạt giống. And you look out every day and it's just dirt. Mà mỗi ngày chúng ta nhìn đó chỉ là đất thôi. And then one day, một ngày nào, it springs up. Nó mọc lên. It pops through the dirt. Nó đẩy qua khỏi mảnh đất. What Colossians teaches us trong sách Cô-lô-se nói như thế này is that faith and love spring up out of the soil of hope. Đức tin và hy vọng nâng chúng ta ra khỏi được nảy mầm. When you or I have a problem in our life where we don't have enough faith, khi chúng ta có vấn đề trong cuộc sống thì chúng ta lại không có đủ đức tin, or we're not showing the love of Jesus the way we should. Có thể chúng ta không bày tỏ tình yêu thương của Chúa Giêsu đầy đủ như mà chúng ta cảm thấy phải cần. What we really have is a hope problem. Có thể chúng ta cái sự hy vọng là vấn đề của chúng ta. It's not just a faith or a love problem, it's a hope problem. Cái vấn đề là sự hy vọng. And you and I can't give away what we don't possess. Chúng ta không thể cho những gì mà chúng ta có, phải không? The way that the disciples could go into the world and give hope is because they had been with the source of hope, Jesus. Các môn đồ đi ra gieo những hy vọng bởi vì họ đã biết cái nguồn gốc hy vọng từ đâu. When you put your hope in Jesus, khi chúng ta đặt hy vọng trong Chúa Giêsu, you'll have the faith of Jesus. Chúng ta sẽ có hy vọng ở trong Chúa Giêsu. And you'll love like Jesus. Và chúng ta yêu như là Chúa Giêsu yêu. I believe that today, tôi tin ngày hôm nay, that Jesus wants to put hope in the lives of any of us here that just feel a little bit hopeless. Chúa có thể đặt những cái hy vọng trong chúng ta hôm nay dẫu chúng ta đang cảm thấy không có hy vọng. And the way that happens is to get reconnected to Him. Chỉ một cách duy nhất là chúng ta phải có sự tương giao với Ngài. He's the source of hope for every single one of us. Ngài là nguồn hy vọng của tất cả chúng ta. But more importantly, điều hơn hết cả, the world needs us to be people of hope. Thế gian này cần sự hy vọng. Because when we leave church, khi chúng ta ra khỏi hội thánh, we just leave a building. Chúng ta chỉ thấy có một cái building thôi. But we're still the church. Nhưng chúng ta vẫn là hội thánh. And you're going to be maybe even with family members. Có thể trong gia đình chúng ta, friends, bạn bè,
people that you work with, những người chúng ta làm your việc neighbors, chung, làng xóm. and they're going to be hopeless people. Đó là những người họ đang không có hy vọng. And you can be hope to those hopeless people. Và họ sẽ có hy vọng giống như chúng ta có hy vọng trong Chúa. So I want to pray for us today. Tôi muốn cầu nguyện cho quý vị sáng nay. And I'm going to ask, because I believe that God wants to put hope in some lives today. Maybe you have a little bit of hope, but you know, my hope, it needs to grow a whole lot more. Có thể một số chúng ta cảm thấy không có hy vọng nữa, nhưng mà có một chút xíu nào hy vọng trong chúng ta, Ngài sẽ đặt để sáng hôm nay. And if you're here today, chúng ta hôm nay, I want to encourage you to just reach out to Jesus. You're not reaching out to me, you're not reaching out to Pastor Tin, you're reaching out to Jesus and you're saying, fill me with your hope. Chúng ta có thể tìm những hy vọng, đừng tìm một số tất cả những con người trên thế gian, nhưng mà hãy tìm đến Ngài để chúng ta có hy vọng. I put my hope in you. Con có đặt hy vọng trên Ngài. Doesn't matter what else is going on in the world. Dẫu thế gian như thế nào hiện giờ. I'm not really sure how everything's going to work out. Con không biết sẽ như thế nào xảy ra. But I put my hope in you today. Nhưng mà con đặt hy vọng trong Ngài. Would you all stand with me if you would please? And here's what I ask you to do. I want you to just lift your hand to God if you need to be filled with hope. Chúng ta hy vọng. And Pastor Tin, I'm going to ask you to pray over your congregation today. Tôi sẽ cầu nguyện cho quý vị sáng hôm nay. Chúa ơi, sáng hôm nay chúng con đặt hy vọng trong Chúa. Khi chúng con nghe được sứ điệp của Ngài, thì hy vọng chỉ một mình Chúa mà thôi. Dẫu trong thế gian này có đầy sự bất an, Ngài cho chúng con thấy được điều đó trải qua, nhưng mà cánh đồng quá lớn Chúa ơi. Chúng con nhìn hy vọng của Chúa bởi vì chúng con biết cánh đồng của Ngài cần nhiều thợ gặt. Xin Chúa gợi chúng con ra sáng hôm nay. Mỗi người chúng con tại đây đặt ân điển của Ngài ở trong chúng con, và chúng con được ơn. Và chúng con đến người nào đó, chúng con đặt tay người đó sẽ được chữa lành. Chúa ơi, trong danh Chúa Giêsu, vì chúng con đến với Ngài bởi danh của Chúa là thôi. Chúng con tạ ơn Chúa rất nhiều trong danh của Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Now, I don't want to overlook the possibility. Tôi không nghĩ những điều gì sẽ xảy ra. That maybe someone here today has never put their hope in Jesus. Có thể một trong chúng ta chưa bao giờ đặt cái hy vọng trong Chúa Giêsu. Maybe you've come to church more than once. Có thể chúng ta đi đến nhà thờ hơn một lần rồi. And you know who Jesus is. Có thể chúng ta biết Chúa Giêsu là ai. And you have a lot of friends that know Jesus. Có thể chúng ta biết bạn hữu chúng ta biết về Chúa Giêsu. But maybe it's never become personal for you. Có thể nhưng mà chúng ta chưa có Chúa Giêsu một người tương giao mật thiết. And today all you have to do is say, Jesus, put your hope in me, and He'll do that. Và ngày hôm nay tôi muốn khuyến khích chúng ta có thể làm điều đó hôm nay được không? He takes and changes our life from the inside out. Ngài thay đổi từ bên trong chúng ta ra ngoài. And if you have done that here today, if you said, Jesus, come into me, you've said it for the first time. Before you leave here today, would you tell your pastor that I asked Jesus to come in and put his hope in me? Would you just let him know that? Trước khi chúng ta ra về, chúng ta có thể nói với mục sư chúng ta rằng tôi muốn mời Chúa Giêsu vào lòng và con muốn đặt Chúa Giêsu là niềm hy vọng của con hôm nay không? There's one last thing I want to ask us to do. We walk out of here full of hope in Jesus, walking in His faith and His love. But now we have to give it to the world, right? Chúng ta khi ra khỏi đây, ta có tràn đầy sự hy vọng, có tình yêu thương của Chúa Giêsu. Nhưng mà bổn phận chúng ta sao? Chúng ta cần phải trao những tình yêu thương và hy vọng của chúng ta tràn đầy cho những người xung quanh chúng ta nữa. So what I want you to do is, as again your pastor prays, is I want you to reach out your hand, not up to God. I want you to reach it out as though you're God's hand extended to the community. Bây giờ chúng ta đặt tay mà cầu nguyện ra cộng đồng chúng ta, không phải chỉ cho chúng ta thôi nhưng mà cả cộng đồng chúng ta nữa. And you may want to just turn and extend it in all different directions, and you're asking God, Lord, as I go out of here, as we all go out of here, we take our hope with us to reach this needy world. Chúng ta có thể đặt nhiều hướng mà chúng ta thấy có thể cộng đồng chúng ta hướng này và nhiều hướng trong cuộc đời chúng ta. Chúng ta có thể cầu nguyện cho họ và trao cho họ tình yêu thương và sự hy vọng của Chúa Giêsu.